Việc đầu tiên khi quay lại thập niên 80 là tìm ngay một tay buôn lậu làm giả giấy báo trúng tuyển, rồi lén lút đổi lấy giấy báo thật của tôi. Chỉ vì kết trước, tôi thi trượt. Bạn trai lập tức chia tay tôi luôn, quay sang nhập học đại học cùng Liễu Như Yên. Còn tôi thì mắc kẹt ở quê trồng rau, bị dân làng bắt nạt đủ đường. Mai đến khi nghe bạn cùng lớp của Liễu Như Yên gọi tôi là Trần Hy, tôi mới biết Liễu Như Yên đã mạo danh tôi để vào đại học. Cuối cùng, tôi đi tìm cô ta đòi công bằng, thì bị cô ta và bạn trai hợp sức hại chết. Mở mắt ra lần nữa, tôi quay về ngày giấy báo trúng tuyển đến tay. Tôi ra đầu làng, thấy bạn trai Thẩm Nam Thanh và Liễu Như Yên đang đứng đợi. Trần Hy, người đưa thư sắp đến rồi. Em về nhà trước đi, có giấy báo trúng tuyển, anh sẽ mang qua cho. Tôi cười tươi gật đầu, rồi lon ton về nhà. Nhớ lại kết trước, Thẩm Nam Thanh nhận 1.000 đồng từ Liễu Như Yên, rồi đưa giấy báo trúng tuyển của tôi cho cô ta. Nhưng lần này, tôi đã chuẩn bị trước. Nhân lúc người đưa thư không để ý, tôi nhanh tay đổi giấy báo thật thành giả. Con giấy báo thật đã nằm gọn trong tay tôi rồi. Nhưng tôi không thể để Liễu Như Yên biết, vì bố cô ta là trưởng làng. Đụng đến nhà đó, tôi sẽ khổ sở lắm. Đành phải nhịn tạm, đợi lên đại học xử lý sau. Sau khi giấu kỹ giấy báo trúng tuyển, Thẩm Nam Thanh và Liễu Như Yên tìm đến nhà. Trần Hy, em không đỗ đại học đâu. Tôi giả vờ buồn bã. Vậy nếu không đỗ, thì em chỉ còn cách đi làm thuê thôi. Nghe tôi nói vậy, Liễu Như Yên vội chen vào. Trần Hy, chị tìm cho em một việc trong làng nhé. Em cứ ở lại làng đi. Tôi biết cô ta sợ tôi ra ngoài sẽ phát hiện sự thật, nên muốn nhốt tôi lại trong làng. Nhưng tôi lắc đầu. Không cần đâu, em vẫn muốn ra ngoài. Nghe thế, mặt cả hai biến sắc luôn. Thẩm Nam Thanh vội khuyên nhủ. Trần Hy, ở lại làm việc trong làng không tốt sao? Dân làng sẽ chăm sóc cho em mà. Không, em vẫn muốn đi làm thuê. Cuối cùng, cả hai khuyên mãi không được, đành tiêu nghỉu bỏ đi. Tôi cũng thở phào nhẹ nhõm, bắt đầu thu dọn hành lý. Dù sao tôi đã bị chúng để mắt tới, sớm muộn gì cũng lộ thôi, chi bằng rời đi càng sớm càng tốt. Tôi định sáng mai bắt xe lên trấn làm thuê, đợi đến ngày khai giảng thì vào trường. Nhưng tối đó, Thẩm Nam Thanh và Liễu Như Yên lại tìm đến. Trần Hy, lần này anh đến để hủy hôn. Liễu Như Yên cười khúc khích. Kiếp trước, hắn cũng đến hủy hôn với tôi vào đúng giờ này, còn trả lại nhà tôi 500 đồng lễ hỏi. Nhưng lần này, tôi nói luôn, hủy hôn thì được, nhưng trong giấy hôn thư, anh đã viết rõ, nếu hủy hôn, phải bồi thường thêm 500 đồng. Thẩm Nam Thanh nghe xong ngớ người luôn. Hắn tưởng chỉ cần mở lời hủy hôn là tôi sẽ đồng ý ngay, thậm chí chẳng đòi thêm tiền. Không ngờ cái giấy lúc đính hôn viết đại, giờ lại quay về đập chính mình. Liễu Như Yên thấy vậy không chịu nổi. Trần Hy, sao em lại thế này? Em nghĩ mình xứng với Thẩm Nam Thanh sao? Tôi cười lạnh đáp lại. Dù tôi có xứng hay không, vào lúc này anh ta chọn chia tay tôi, thì phải bồi thường thôi. Cả hai có thể không đưa cũng được. Nhưng nếu tôi cầm giấy này đi kiện Thẩm Nam Thanh, anh ta cũng đừng mơ vào đại học. Tôi vừa dứt lời, mặt Thẩm Nam Thanh tái mét. Hắn nhất định phải vào đại học, nên vội lấy 1.000 đồng từ Liễu Như Yên đưa cho tôi. Tôi cũng đưa giấy hôn thư qua cho hắn. Thẩm Nam Thanh, đây là giấy hôn thư của chúng ta. Giờ anh cầm cho kỹ nhé. Đợi cả hai rời đi, tôi vội xách túi chạy biến luôn. Chẳng mấy chốc cả làng sẽ biết tôi lấy 1.000 đồng của Thẩm Nam Thanh. Nhưng bố tôi đã mất rồi. Nhà tôi chẳng còn đàn ông, sớm muộn cũng bị đám côn đồ trong làng đánh. Thế nên tôi nhân lúc đêm tối, chuồn thẳng khỏi làng, đến nhà nghỉ trên trấn nghỉ tạm. Đến sáng hôm sau, tôi mua vé xe lên tỉnh, tìm một công việc gần trường đại học. Cứ thế, tôi đi làm suốt, cho đến ngày khai giảng. Hôm báo danh, tôi tình cờ gặp Liễu Như Yên và Thẩm Nam Thanh, cùng mẹ của Liễu Như Yên. Cả ba thấy tôi thì ngạc nhiên lắm. Liễu Như Yên mặt mày khó coi hẳn. Cô ta hét lên hỏi tôi, Trần Hy, sao mày lại xuất hiện ở đây? Tôi đến đây học đại học. Nghe vậy, Thẩm Nam Thanh hoảng hốt. Trần Hy, em nói gì vậy? Em đâu có đỗ đại học. Đến đây học cái gì chứ? Nhìn màn diễn vụng về của hắn, tôi không nhịn được mà bật cười. Mẹ Liễu Như Yên cũng căng thẳng không kém. Đúng đấy, Trần Hy, cháu không đỗ đại học. Đến đây làm gì? Mấy tháng nay đi làm ngoài kia hết tiền rồi đúng không?
Cô cho cháu 100 đồng. Mau về nhà đi. Không sao, cháu chỉ đến xem thôi. Nói xong câu đó, tôi thẳng thừng bước về phía trường. Thẩm Nam Thanh hoảng quá định kéo tôi lại, nhưng bị tôi hất tay ra. Thẩm Nam Thanh, tôi phải vào trường. Anh cản tôi làm gì? Trần Hy, đừng làm loạn nữa. Em đâu có đỗ đại học. Đến đây làm gì hả? Quay về ngay cho tôi. Thẩm Nam Thanh, anh dựa vào đâu mà quản tôi? Tôi đi đâu thì liên quan gì đến anh chứ? Thẩm Nam Thanh nghe thế thì khựng lại. Tôi là vị hôn phu của em. Không nên quản em sao? Thẩm Nam Thanh, anh quên rồi à? Anh đã lấy giấy hôn thư đi. Tôi với anh chẳng còn gì nữa rồi. Tôi vừa nói xong, mặt hắn càng khó coi hơn. Trần Hy, tôi lý do của em là gì? Em không được đến đây. Nói xong, hắn bất chấp ánh mắt xung quanh, túm chặt lấy tay tôi. Dù sao hắn giúp Liễu Như Yên lừa tôi. Nếu bị lộ ra, chắc chắn hắn sẽ bị phạt. Nhưng tôi chẳng quan tâm. Đẩy mạnh hắn ra. Tôi đến đây chẳng liên quan gì đến anh. Nếu anh còn cản tôi sẽ báo công an đấy. Nói xong, tôi lại quay người bước vào trường. Liễu Như Yên tức tối hét lên. Trần Hy, dù mày vào được thì cũng vô ích thôi. Mày không có giấy báo trúng tuyển, làm sao mà học được chứ? Tôi quay đầu liếc Liễu Như Yên một cái. Đến giờ phút này, cô ta vẫn chưa biết mình đang gặp rắc rối to thế nào. Lúc này, Thẩm Nam Thanh lại kéo tay tôi. Trần Hy, em không được vào. Tôi cuối cùng cũng hết kiên nhẫn. Thẩm Nam Thanh, anh mà còn cản tôi thật sự báo công an đấy. Chúng tôi giằng co ngay trước cổng trường, lôi kéo cả đám bạn học đến xem. Bác bảo vệ cũng bước tới. Mấy người làm gì vậy? Cháu đến đây học ạ. Nhưng họ cản cháu, không cho cháu vào cổng. Tôi vừa nói xong, mặt cả ba người đều biến sắc. Mẹ Liễu Như Yên vội hét lên. Mọi người bị nó lừa rồi. Nó thi trượt, chẳng đỗ đại học đâu. Bọn tôi mới cản nó lại. Liễu Như Yên cũng hùa theo. Đúng thế, nó còn chẳng có giấy báo trúng tuyển. Bác bảo vệ nhìn sang tôi, nhưng tôi nhanh chóng rút giấy báo trúng tuyển ra. Đây là giấy báo trúng tuyển của tôi. Liễu Như Yên nghe xong phát hoảng. Cô ta hét lên, không thể nào. Thẩm Nam Thanh cũng gào theo. Giấy báo trong tay nó là giả. Nói xong, hắn lao thẳng vào tôi, muốn giật lấy giấy báo trong tay tôi. Nhưng bác bảo vệ đâu để Thẩm Nam Thanh làm bậy, liền giữ chặt hắn lại ngay. Giấy báo trong tay nó là giả mạo. Đừng để nó lừa mọi người. Tiếng hét của hắn thu hút sự chú ý của bao người. Đến cả lãnh đạo trường cũng chạy tới. Tôi nhân cơ hội đưa giấy báo cho lãnh đạo. Thưa các thầy, đây là giấy báo trúng tuyển của em. Thầy cô có thể kiểm tra xem giấy báo của em có phải giả không? Mấy thầy kiểm tra xong, đều xác nhận giấy báo này là thật. Tôi chỉ tay vào Thẩm Nam Thanh và đồng bọn, bắt đầu mách. Bọn họ cướp giấy báo của em, còn không cho em đi học. Em mong trường báo công an giúp em. Liễu Như Yên lập tức luống cuống. Các thầy ơi, đừng để nó lừa. Giấy báo của em mới là thật. Nói xong, cô ta cũng đưa giấy báo của mình lên. Tôi nhìn cảnh này mà không nhịn được cười. Liễu Như Yên dám cầm giấy giả đi học đại học sao nổi. Làm thế là đi tù như trời đấy. Quả nhiên, các thầy xem xong thì ngẩn người. Ai trong hai đứa là Trần Hy vậy? Tôi vội lấy sổ hộ khẩu đưa cho thầy. Em là Trần Hy ạ. Liễu Như Yên hoảng loạn hét lên. Thưa thầy, em mới là Trần Hy. Nhìn tình cảnh trước mắt, mấy thầy cảm thấy chuyện này không đơn giản. Họ đưa cả đám chúng tôi vào văn phòng hiệu trưởng, rồi vội đi gọi công an và lãnh đạo sở giáo dục. Lúc này, Thẩm Nam Thanh cùng mẹ con Liễu Như Yên trừng mắt nhìn tôi. Nhất là Thẩm Nam Thanh, ánh mắt như muốn xử tôi luôn vậy. Nhưng tôi chẳng nói gì, chỉ lạnh lùng nhìn lại cả ba. Trần Hy, rốt cuộc mày muốn làm gì? Tôi chỉ muốn lấy lại học bạ của mình thôi. Nghe tôi nói vậy, mẹ Liễu Như Yên lên tiếng khuyên. Trần Hy, giờ cháu chịu nhận giấy báo đó là giả đi. Nhà cô cho cháu 1.000 đồng. Còn không thì hậu của cháu biết rồi đấy. Chồng cô là trưởng làng cơ mà. Tôi nghe xong bật cười. Cô ta chẳng biết chuyện này đã to đến mức nào. Chồng cô ta đừng mơ làm trưởng làng nữa. Cả nhà cô ta sắp phải vào trại hết rồi. Lúc này, Liễu Như Yên đột nhiên hỏi tôi. Trần Hy, giấy báo của mày từ đâu ra vậy? Xem ra cô ta vẫn chưa chịu thua. Đến nước này rồi mà vẫn nghĩ giấy báo của tôi là giả. Tôi lắc đầu.
chẳng thèm để ý đến Liễu Như Yên nữa. Giờ chỉ cần đợi lãnh đạo đến, xem ai mới thực sự là Trần Hy thôi.